Chào các bạn, đây là một mớ cá hồi kho cà đóng hũ của mình. Tới mỗi năm thì ông xã mình đi câu cá hồi rất là nhiều, thì mình kho mình đóng hũ như thế này. Mình để ăn dần một năm cũng không bị hư hết các bạn, thì mình để bên ngoài. Các bạn có thể kho cá mòi, cá thu hay là cá đối cũng đều rất là ngon luôn, mà để được lâu nữa. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để làm cá hồi kho cà chua đóng hũ các bạn. Thì đây mình có 2 con cá hồi, mình đã rửa sạch cắt khúc rồi. Thì 2 con cá này khoảng hơn 3 kg đó các bạn. Thì đây mình có 700g cà chua, 5 củ hành tím, 1 củ hành trắng, 1 tép tỏi. Những gia vị thì mình có là nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường và nửa muỗng cà phê bột ngọt. Mình có 1 lon nước dừa coco. Thì mình có 12 cái hũ này. Cái loại hũ này thì các bạn nhớ mua cái loại hũ mà nó chịu nhiệt được nha các bạn. Thì mình đã mua về xong rồi mình rửa sạch, mình trần qua nước sôi để thiệt là ráo. Và sau đây mình bắt tay vào làm nha. Thì bây giờ mình bắt đầu cắt cà chua ha các bạn. Thì cà chua này mình mua cái loại này thì nó ít hạt, cái thịt nó nhiều. Thật ra mình để hạt luôn. Còn nếu các bạn nào mà mua cà chua mà loại nhiều hạt quá đó thì mình bỏ bớt ha, để sợ nó bị chua đó. Mình sắc không cà chua rồi thì bây giờ mình cắt hành trắng. Mình bổ hai xong rồi mình cắt miếng như thế này ha các bạn. Xong thì bây giờ mình cắt hành tím. Mình cũng sắc lát mỏng luôn. Dạ, mình đã xóc xong hành tím luôn rồi. Đây mình có tép tỏi. Bầm nhuyễn luôn ha. Dạ, coi như mình đã cắt xong cái cà chua, hành với tỏi ra các bạn. Dạ thì bây giờ thì mình lấy cái thau mình bỏ cái vào mình ướp nha. Thì bây giờ mình ướp vào đây một ít củ hành tím. Mình bỏ vào đây một vòng, đây 1 muỗng canh nước mắm. Và nửa muỗng canh muối. Nửa muỗng canh đường. Và nửa muỗng cà phê bột ngọt ha các bạn, mình trộn đều. Thì cái này nêm nếm gia vị thì các bạn có thể nêm nếm tùy theo cái khẩu vị của mình ha, có thể thêm bớt. Thì cái này thì mình đã trộn hết vào gia vị và mình để cho nó ngấm khoảng 15 đến 20 phút nha các bạn. Thì bây giờ mình lấy cái chảo mình bắt lên bếp, mình dặn lửa lên. Mình cho chút xíu dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho xíu tỏi vô. Tỏi vàng thì mình cho cà chua. Mình đảo đều. Mình cho cái lon nước dừa coco vô ha các bạn. Mình vớt cái bọt nữa. Tại khi mình bỏ cái nước dừa coco nó có ga đó thì nó sẽ có bọt như thế này. Bây giờ thì nó sôi thì mình cho 2 muỗng canh nước mắm vào. Còn chút xíu đường mình bỏ vô luôn. Thì mình cho hành trắng với hành tím vào luôn ha các bạn. Dạ, khi nó tim sôi mình tắt lửa. Mình bỏ hành vô mình tắt lửa liền cũng được, hay là mình để sôi lên cũng được. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu bỏ cá vô hũ ha các bạn. Mình để khoảng 2/3 hũ, mình đừng để quá đầy, tại chút mình còn bỏ cà chua lên nữa.
Thì chắc mình nghĩ là mình để khoảng 10 hũ á, dư á các bạn, dư mấy cái hũ. Rồi xong ha. Mình lấy mấy cái củ hành đó, bỏ nó lên trên luôn. Dạ thì cá thì mình đã bỏ vô trong hũ xong rồi. Thì cái cà chua hồi nãy mình nấu với lại nêm nếm với lại nước mắm, củ hành, rồi nước dừa cô mình đổ vô đây nha. Mình chia cho đều ra, có cà chua và có cả nước nữa cho nó đều. Dạ, coi như là mình đã bỏ xong cá và gia vị vào đây rồi ha. Thì giờ mình đậy nắp lại. Trước khi đậy nắp lại thì mình lấy giấy mình lau cho cái nắp cho nó trên cái miệng cho nó sạch ha các bạn. Thì cái hũ này lúc nào nó cũng có trên nắp nó có 2 miếng, một cái miếng nè để mình đậy ở trên và dặn lại chặt. Coi như những cái hũ của mình đã xong một công đoạn rồi ha. Dạ thì bây giờ mình thấy lấy một cái nồi, mình bắt một cái nồi nước sôi, mình đổ vào đây khoảng 1/3 nước. Bây giờ nước nó đã sôi rồi thì mình bỏ mấy cái hũ mình vô ha. Cái nồi của mình thì nó không có lớn cho nên mình chỉ luộc được có 6 cái thôi các bạn. Thì mình bỏ nước như thế này, khi mình bỏ cái hũ vô á thì nước nó dâng lên là ngập luôn hết những cái hũ nha các bạn. Thì bây giờ mình đậy nắp lại, mình để lửa riu riu là lửa nhỏ khoảng số 2. Vậy thì mình nấu như thế này khoảng 2 tiếng đồng hồ nha. Và cái son hầm cá này thì mình đã hầm được hơn 2 tiếng rồi nè các bạn. Mình cứ để lửa nhỏ. Dạ, thì bây giờ thì mình tắt lửa ha. Các bạn nhìn thấy bây giờ cá ở trong thì nó đã rụt rồi, nó sôi luôn hả các bạn. Nhưng mà nó rất là kín, không khí nó không có vào được, nước nó cũng không vào. Bây giờ thì mình vớt ra nha. Những hũ cá của mình thì mình đã hầm xong rồi nè các bạn. Nhìn cái màu rất là đẹp. Thì bây giờ mình để nguội nha. Và cá hồi kho cà đóng hũ của mình đã xong rồi. Thì bây giờ nó đã nguội, vẫn còn ấm ấm ha. Thì để mình mở ra thử. Thì khi mình nấu trong nước nóng á, thì cái nắp này nó hít lại rất là cứng. Nhìn rất là ngon, thơm lắm các bạn. Thì cá này đó thì mình kho, mình cứ để ở bên ngoài cái chỗ nào khô ráo mát mẻ ha, thì mình có thể để ăn dần 1 năm vẫn không bị hư nha các bạn, không cần phải bỏ tủ lạnh. Thì các bạn có thể kho cá hồi, cá thu hay là cá đối, hay là những cái cá nào mà các bạn thích ăn á, mình đều kho được hết. Wow. Mặc dù nó mềm nhưng mà cái xương của nó mềm luôn nha các bạn, nhưng mà cái thịt của nó vẫn còn nguyên luôn á. Wow, rất là ngon nè. Các bạn thấy cái xương của nó mềm luôn nè, rụm luôn á. Nè, cái xương. Mềm luôn á các bạn. Rất là thơm luôn. Thì cái này khi mà mình đã nêm nếm vừa ăn rồi thì khi mình đổ ra mình hâm nóng là mình có thể ăn được rồi, không cần phải bỏ thêm gì ha các bạn. Hay là các bạn có thích thì bỏ thêm ớt, hay là có thể bỏ thêm xíu nước tương nếu các bạn thích. Các bạn, cái xương của nó mềm luôn nè. Đó. Rất là ngon thơm ha. Thì cái này thì mình bỏ thêm ít trái ớt, hay là có thể bỏ ngò lên trên. Cho nhìn nó hấp dẫn.
Thịt rất là mềm, vừa ăn ha các bạn. Rất là ngon luôn. Thì cái này khi mà mình cá mà ngay mùa nó nhiều đó thì mình kho mình đóng hũ gì mình để ăn dần, không có hư hết các bạn, rất là tiện lợi luôn. Khi nào mình muốn ăn thì mình cứ bỏ ra hâm thôi. Thôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của vợ chồng mình. Nếu các bạn thích xin like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye.